Xin chào mọi người đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một loại sốt ướp thịt nướng vô cùng đơn giản và sử dụng những nguyên liệu dễ tìm thấy trong nhà bếp. Thành phẩm thịt nướng rất mềm, mùi thơm đặc trưng, thịt lên màu nâu đỏ đẹp, bóng bẩy nhờ tương ớt, hoàn toàn không bị khô dù nướng trên lửa than, với bí kíp của đầu bếp được tiết lộ ở cuối video. Gia vị vừa vặn, mặn ngọt hòa hòa, thấm sâu ngon khó cưỡng luôn nha các bạn. Còn chần chờ gì nữa, mời các bạn cùng làm thử ngay công thức này với mình nha. Trước khi bắt đầu làm, mời các bạn hãy xem qua danh sách nguyên liệu. Đầu tiên, mình thực hiện việc cắt nhuyễn tỏi, hành và bào khoảng 10 nhánh sả ra như thế này. Sau đó mình sẽ đặt hành tỏi vào máy xay để tạo thành một hỗn hợp mịn. Đưa toàn bộ hỗn hợp vào một túi vải và vắt lấy nước. Lưu ý là không ướp sát hành tỏi vào thịt, vì khi nướng sát hành tỏi sẽ dễ bị cháy lắm đó. Tiếp đến mình cũng cho sả vào máy, nhớ là cho thêm ít nước để máy xay dễ xay hơn nhé. Bạn cũng vắt lấy nước riêng, rồi tí nữa để mình canh chỉnh pha nước sốt để chuẩn vị hơn. Tiếp theo là đến công đoạn pha nước sốt. Liều lượng gia vị rất là quan trọng, các bạn lưu ý nha. Mình cho vào đây 3 muỗng nước từ hỗn hợp xay nhuyễn hành tỏi, thêm 3 muỗng sả, nếu bạn thích mùi sả thì có thể cho thêm cũng không sao nhé. 1 muỗng ngũ vị hương, 1 muỗng hạt nêm, 1 muỗng canh sữa đặc, 1 muỗng rưỡi nước tương, 1 muỗng rưỡi tương ớt, 1 muỗng rưỡi mật ong. Tương ớt sẽ giúp thịt nướng lên màu đẹp và thơm hơn, sánh mịn, bám dính tốt lên thịt. Sau đó thì mình trộn đều lên cho gia vị tan hết nha. Hôm nay mình đã chọn sử dụng thịt phần xương cổ, một lựa chọn thường được ưa chuộng cho việc nấu canh hoặc hầm. Tuy nhiên mình muốn chia sẻ với các bạn rằng phần thịt này cũng rất là ngon khi nướng. Điều này không phải ai cũng biết đâu nha. Khi mua phần thịt này nên yêu cầu người bán cắt lát mỏng sẵn. Thịt này mềm mịn, kết hợp giữa phần nạc và mỡ, với ít gân dai dai, giúp khi nướng không bị khô, mỡ tươm ra và lại thêm sự săn chắc. Phần thịt này thì mình đã làm sạch với muối và lau khô. Bây giờ mình cho thịt vào ướp nha các bạn. Với lượng sốt này thì mình ướp 1 kg thịt. Các bạn có thể sử dụng sốt ướp này với sườn non, sườn cọng hoặc bất cứ phần thịt nào mà các bạn thích. Ví dụ như là sườn cốt lết hoặc là thịt ba rọi thì cũng rất là ngon nha. Mình cho thịt vào hỗn hợp và đảo thật đều để đảm bảo là thịt được áo đẫm nước sốt. Cuối cùng thì mình cho thêm 1 muỗng dầu ăn để tạo độ bóng. Dầu ăn giúp giữ cho thịt giữ lại độ ẩm và độ mềm mại khi ướp thịt trước với các gia vị và nước sốt. Thịt có thể mất nước và trở nên khô khi tiếp xúc với nhiệt độ cao khi nấu hoặc nướng. Dầu sẽ tạo ra một lớp bảo vệ giúp giữ cho thịt mềm và ngon miệng hơn. Mình sẽ ướp khoảng 3 đến 8 tiếng để thịt đủ thấm thì mới ngon nha các bạn. Trong khi ướp thì các bạn nhớ bảo quản thịt trong ngăn mát tủ lạnh nha. Trước khi nướng 5 phút, để cho thịt không bị khô và giữ được độ ẩm của thịt, thì bạn cho 1 muỗng bột năng vào. Nhớ trộn thật đều để lớp bột có thể áo đều lên tất cả các miếng thịt. Đây cũng là cái yếu tố quyết định cho cái độ mềm mại không bị khô của thịt. Bột năng có khả năng hấp thụ và giữ nước, tạo ra một lớp vỏ mỏng bên ngoài thịt khi nướng. Điều này giúp giữ cho thịt giữ lại độ ẩm, tránh tình trạng thịt khô và bị nát. Nếu không có bột năng, bạn cũng có thể dùng bột bắp cũng được. Bạn có thể nướng trên bếp than thì hương vị tuyệt vời hơn. Hôm nay thì mình sẽ nướng trong lò chiên không dầu nha các bạn. Nhiệt độ thì từ 160 độ C đến 180 độ C tùy theo độ dày mỏng của thịt, và thời gian là 20 phút. Sau khi nướng xong 20 phút thì bạn sẽ trở mặt thịt và nướng tiếp là 20 phút nữa. Mình dùng kéo cắt thịt thành từng miếng nhỏ cho dễ ăn hơn. Bạn thấy phần sụn với thịt không? Đó là sự khác biệt của việc nướng xương cổ so với loại thịt khác đó. Thịt có vị rất là vừa vặn, các bạn có thể ăn không, hoặc nhâm nhi với chút nước trái cây, hoặc là bia rất là vô cùng hấp dẫn. Bạn cũng có thể thưởng thức thêm sự ngon miệng bằng cách chấm nước tương hoặc là tương ớt Chinsu. Hy vọng video này sẽ cho các bạn thêm một công thức mới, thành phẩm thơm ngon cho bữa ăn gia đình các bạn nhé. Nếu thích, các bạn hãy cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ đăng ký kênh để xem những video mới của mình. Cảm ơn các bạn đã xem. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.